Một người phụ nữ 40 tuổi vì muốn gia đình bên ngoại phất lên, ta lén sau lưng người chồng bị ung thư, chuyển đi toàn bộ 850.000 tệ tiền tiết kiệm nhiều năm. Một kế hoạch hoàn hảo như vậy, không chỉ giúp gia đình bên ngoại thực hiện tự do tài chính, mà còn có thể khơi dậy tiềm năng cuối cùng của người chồng, khiến anh phải nỗ lực ra ngoài kiếm tiền nuôi cô ta. Quả là một kế hoạch hoàn hảo cho nhà ngoại. Tuy nhiên, kế hoạch dù hoàn hảo đến đâu cũng có lỗ hổng. Khi người chồng ra ngân hàng rút tiền chữa bệnh, anh phát hiện ra từng giao dịch chuyển tiền trong tài khoản và hoàn toàn choáng váng. Vốn dĩ có 85.857.689 tệ. Trời ơi, trong thẻ này còn lại bao nhiêu tiền chứ? Chỉ còn lại vài đồng. Toàn bộ tiền tiết kiệm trong tài khoản đã bị người vợ chuyển đi mỗi ngày với số tiền không quá 5 vạn tệ, chỉ vì tài khoản đứng tên người chồng. Nếu chuyển quá 5 vạn tệ sẽ cần chính chủ xác thực, nhưng để chồng không thể phát hiện bất thường, mỗi lần chị vợ chỉ chuyển không quá 4 vạn 9. Trong vòng 2 tháng, cô ta đã chuyển toàn bộ tiền trong thẻ vào tài khoản của em trai mình, chỉ để lại số dư 1,7 tệ cho chồng chữa bệnh. Đối mặt với người vợ tàn nhẫn như vậy, người chồng vô cùng tức giận. Nếu không phải vì mình bị ung thư, cần tiền để điều trị, thì anh đã không thể phát hiện ra hành vi đê hèn của vợ. Điều khiến anh càng tức giận hơn là vợ đối xử với anh keo kiệt đến khó tả. Cô ta chỉ chi cho tôi 4 vạn tệ tiền thuốc men, sau đó thì không đưa cho tôi đồng nào nữa. Người ta nói vợ chồng hoạn nạn có nhau, nhưng người chồng này lại phải đối mặt với cảnh đại nạn đến thì mỗi người một ngả. Anh mới bị ung thư được 2 tháng, vợ đã bắt đầu vin cờ gánh vác gia đình. Không những không chu cấp chi phí để chồng tiếp tục điều trị, còn chuyển hết số tiền tích cóp khó khăn làm mới có được cho nhà ngoại. Thậm chí còn hùng hồn nói rằng tất cả là vì muốn tốt cho chồng. Lý do lén lút chuyển tiền đi là để anh có ý chí phấn đấu, bởi vì có tiền thì dễ sinh lười biếng. Chỉ có không ngừng nỗ lực mới có thể quên đi nỗi đau. Như vậy không chỉ chữa bệnh mà không tốn tiền, mà còn có thể ở nhà chăm vợ dạy con, tận hưởng những giây phút cuối cùng phấn đấu vì gia đình. Dù sao thì cô ta cũng không muốn chồng bị ung thư, nhưng số phận đã định thì không thể tránh. Đã mắc phải căn bệnh không thể chữa khỏi, thì đừng lãng phí tiền của gia đình nữa. Tốt hơn hết là nên gửi tiền vào nơi hữu ích hơn. Nếu thực sự muốn chữa bệnh, hãy xin bố mẹ chồng một ít tiền dưỡng già. Dù sao họ cũng đã đến tuổi xế chiều, tiền tiết kiệm cũng chẳng tiêu hết được. Nếu bố mẹ anh ấy không chịu chi tiền, tôi nói thật với anh nhé, vậy thì tôi sẽ bán nhà, đưa cho anh ấy một nửa để đi chữa bệnh. Bán thẳng nhà đi, đưa cho chồng một nửa để chữa bệnh. Một người vợ tốt như vậy đúng là có đốt đèn cũng khó tìm. Tôi cũng hết cách rồi, tôi cũng đâu có năng lực. Chuyện này anh cứ đi nói với bố mẹ anh đi, để họ thương lượng, bảo họ đưa một ít tiền. Tiền đó cũng đâu có qua tay tôi. Tôi nói tôi không quan tâm. Các người chi tiền chữa bệnh cho anh ấy, còn các chi phí trong nhà và các khoản chi tiêu của anh ấy tôi sẽ lo, tôi sẽ chăm sóc anh ấy. Nếu bố mẹ anh ấy không chịu chi tiền, thì tôi nói thật với anh, số tiền kia là 40 vạn tệ của tôi, là của 2 đứa trẻ, con trai và con gái, là đứng tên chúng nó. Vậy tôi sẽ bán căn nhà này đi, chia cho anh ấy một nửa, để anh ấy đi chữa bệnh. Đối mặt với thái độ ích kỷ của vợ, người chồng gần như phát điên. Anh nhớ lại lúc mình còn lái xe tải, vì thường xuyên chạy đường dài, bản thân công việc đã rất mạo hiểm, nhưng vì lo nghĩ cho gia đình và để cho vợ ở nhà yên tâm, anh đã giao hết tài sản và tiền bạc cho vợ giữ. Nếu lỡ một ngày có tai nạn xảy ra, thì số tiền đó cũng có thể cho mẹ con họ một tia hy vọng để sống tiếp. May mắn là chuyện xấu đó đã không xảy ra. Ngược lại còn có một chuyện tốt đến. Đất nhà anh được giải tỏa đền bù. Tổng cộng được đền bù khoảng 2 triệu tệ. Bố mẹ chồng lấy 1 triệu tệ. Số còn lại đưa hết cho hai vợ chồng, cứ ngỡ có thể sống một cuộc sống sung túc hơn. Nào ngờ ác mộng lại lặng lẽ ấp đến. Người chồng chưa vui được bao lâu thì đã bị chẩn đoán mắc ung thư vòm họng. Ban đầu, người vợ vẫn còn cố gắng hết sức để chăm sóc anh. Nhưng nửa tháng sau, một cuộc điện thoại đã thay đổi tất cả. Khi được chẩn đoán tại bệnh viện ung bướu Hồ Nam là bị ung thư vòm họng. Khi biết tôi là ung thư vòm họng, lúc đó thái độ của cô ấy thực sự rất lo lắng. Cô ấy nói 1 là 1, 2 là 2. Nói với bạn bè, nói với họ hàng của tôi rằng phải chữa cho anh ấy, dù tốn bao nhiêu tiền cũng phải dùng phác đồ tốt nhất. Lúc đó tôi thực sự rất cảm kích cô ấy. Nhưng sau 2 đợt điều trị đầu tiên trở về, tôi biết mọi thứ đã thay đổi. Tại sao ư? Khi còn ở trong bệnh viện, cô ấy nhận một cuộc điện thoại, phải đi ra ngoài hành lang, nghe điện thoại nửa tiếng. Đúng là nửa tiếng đồng hồ. Dần dần, thái độ đó làm tôi hiểu ra. Rồi cô ấy nói thẳng với tôi. Lúc đó cô ấy nói rằng, lần sau gọi mẹ anh đến đi. Ở nhà tôi còn có con nhỏ, bận không xuể. Thứ hai, tôi không có tiền, bảo họ chi tiền đi. Lúc đó tôi đã biết rồi, thái độ đã dần thay đổi. Chính là điều này đã khiến thái độ của người vợ thay đổi 180 độ. Không chỉ không muốn chăm sóc chồng, mà còn không muốn chi tiền, thậm chí còn chuyển đi toàn bộ tiền tiết kiệm của gia đình. Và đối mặt với sự chất vấn của người chồng, người phụ nữ trả lời một cách mập mờ,
càng không muốn tiết lộ số tiền đã đi đâu và mục đích của nó. Sau khi biết bị ung thư, anh ấy trở về. Lúc đó anh ấy nói, anh không muốn điều trị nữa, bởi vì trong tay em vẫn còn chút tiền, và số tiền này, anh không cần chữa nữa. Hãy để lại cho 2 đứa con. Sau này một mình em sẽ không dễ dàng, em hãy nuôi 2 đứa con khôn lớn. Nhưng tôi thì kiên quyết không đồng ý. Tôi nói nhất định phải chữa. Ban đầu anh Thiết Trụ đúng là đã nghĩ đến việc từ bỏ, nhưng sau đó bố mẹ anh Thiết Trụ đã không ngừng động viên anh. Bác sĩ điều trị cũng nói anh Thiết Trụ bị ung thư vòm họng và còn phát hiện khá sớm, có hy vọng rất lớn sẽ chữa khỏi. Nhưng khi anh Thiết Trụ bắt đầu hỏi vợ tiền để chữa bệnh, người vợ lúc này cũng lộ rõ bản chất của mình. Cô ta không muốn chi ra một đồng nào, cứ thế để mặc anh Thiết Trụ từ giai đoạn đầu kéo dài đến khi bệnh tình ngày càng trầm trọng. Nghe đến đây, người vợ cuối cùng cũng hiểu ra, chẳng trách tại sao anh Thiết Trụ bây giờ lại có ý chí sống mãnh liệt như vậy, ngày nào cũng bám theo sau lưng mình đòi tiền. Hóa ra tất cả là do bố mẹ chồng đứng sau giật dây. Tức giận đến mất kiểm soát, người vợ không nói không rằng liền dẫn mẹ mình đến nhà bố mẹ chồng để đòi một lời giải thích. Biết tin con dâu muốn đến tìm mình để làm rõ một số chuyện, mẹ chồng cũng có linh cảm, bà sớm đã đóng chặt cửa lớn và từ chối thẳng thừng cuộc gọi của con dâu. Thấy mình bị đối xử như vậy, cảm xúc của người vợ càng mất kiểm soát hơn. Cô ta đứng quanh nhà mẹ chồng mà chửi bới thậm tệ, chửi từ cửa trước ra cửa sau. Nhà mẹ chồng cuối cùng cũng không thể chịu đựng nổi và đã mở cửa. Thế nhưng kẻ thù gặp nhau, đỏ cả mắt. Mẹ của người vợ không nói một lời, xông lên đấm đá mẹ của anh Thiết Trụ. Hòa giải viên vội vàng chạy đến can ngăn. Rõ ràng là con mình cuỗm tiền đi mất, bây giờ con chủ động đến đây gây sự hỏi tội. Chuyện này khiến hòa giải viên cũng phải mở rộng tầm mắt. Đúng là mẹ nào con nấy mà. Chứng kiến cảnh này, bố chồng đứng bên cạnh tức đến tăng huyết áp. Ông hét lên rằng con trai mình đúng là mắt bị mù rồi. Mắt mù mới cưới một người vợ như vậy về nhà. Con của tôi, lúc nó bị bệnh, họ không chi ra một đồng nào. Bố chồng phàn nàn rằng cô con dâu này của ông chính là một kẻ ham tiền. Năm đó khi cô ta cưới con trai ông, cũng từng vì tiền thách cưới cho ít mà chửi bới vợ chồng ông già náy khắp làng, chưa bao giờ có hiểu với hai ông bà. Mai đến khi nhà được đền bù giải tỏa 2 triệu tệ, khoảng thời gian đó con dâu mới chạy tới chạy lui, sốt sáng săn đón. Nhưng sau khi chia được 1 triệu tệ, cô ta lại lật mặt như trước. Đúng là lật mặt như lật thuyền, trở mặt không nhận người quen. 1 triệu tệ mà bố mẹ chồng chia ra, tuy nói là để dưỡng già, nhưng thực tế vẫn chi tiêu cho cặp vợ chồng trẻ. Họ đã dùng số tiền này mua trả hết một lần một căn nhà ở trung tâm thành phố cho anh Thiết Trụ, rồi lại mua cho họ một chiếc xe hơi. Hai ông bà chỉ còn lại hơn 20 vạn tệ, dự định để dành an hưởng tuổi già. Không bao giờ ngờ được con trai Thiết Trụ lại bị ung thư. Kết quả là con dâu cũng tiền đi mất, không chịu chi ra một đồng. Hai ông bà chắc chắn không cam lòng, nhìn con trai mình bị bệnh tật dày vò, cuối cùng đã phải lấy ra số tiền dưỡng già hơn 20 vạn tệ còn lại để kéo dài sự sống cho con trai. Người vợ thấy hình tượng hiền thê lương mẫu của mình đã sụp đổ, cô ta dứt khoát ngả bài, không giả vờ nữa. Cô ta từ chối trả lời về tung tích số tiền trong tài khoản của chồng. Ngay cả khi sao kê giao dịch cô ta chuyển tiền cho em trai được đưa ra, đặt ngay trước mặt, cô ta cũng hoàn toàn không trả lời, cứ như thể chuyện này không liên quan đến mình. Và cô ta cũng tuyên bố, đó là muốn tiền thì không có, muốn tiếp tục chữa bệnh cho chồng thì chỉ có thể ly hôn và bán nhà. Và chuyện con cái theo ai cũng không quan trọng, quan trọng là tiền bán nhà. Cô ta phải lấy đi một nửa. 2 đứa con muốn theo ai thì theo. Căn nhà này là tài sản chung của vợ chồng. Tôi sẽ bán căn nhà này đi, chia một nửa. Anh đi chữa bệnh thì đi đi. Lúc này, tất cả mọi người mới thấy rõ bộ mặt thật của người vợ. Với chồng không có tình cảm, với con cũng không có tình cảm. Nhưng về mặt tiền bạc, bản thân cô ta không thể chịu thiệt một chút nào. Tiền trong tài khoản của chồng là tiền đền bù giải tỏa của bố mẹ anh Thiết Trụ. Căn nhà đang ở cũng là do bố mẹ anh Thiết Trụ dùng tiền đền bù mua trả hết một lần. Người vợ ngoài một cái danh phận ra, có thể nói là không có một chút đóng góp nào cho gia đình này. Bây giờ cô ta không chỉ mặt dày vô sỉ, tự ý cuốn đi tiền tiết kiệm trong tài khoản của chồng, mà còn nhòm ngó đến cả căn nhà. Hóa ra, vợ lấy nhà anh Thiết Trụ hoàn toàn là đến để đào mỏ mà thôi. Cuối cùng, hai bên không vui vẻ mà chia tay. Bố mẹ anh Thiết Trụ nhất trí, quyết định sẽ dùng pháp luật để lấy lại tiền, để chữa bệnh cho con trai. Vở kịch này cuối cùng đã kết thúc một cách tồi tệ như vậy. Dù không biết phán quyết cuối cùng sẽ ra sao, nhưng điều này cũng là một lời cảnh tỉnh cho chúng ta. Hôn nhân không phải trò đùa, chọn đúng bạn đời thực sự rất quan trọng. Hãy vừa đi vừa trân trọng. Còn về hành động của người vợ, mọi người có suy nghĩ gì không? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận để cùng thảo luận. Nếu thấy video hay, đừng quên cho mình xin một like và một đăng ký kênh nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.